Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi lại được trở lại với các bạn ở một cái bài đánh giá một cái khía cạnh khác của chiếc DJI Mavic 2 Pro. Đây là một cái chiếc drone có cái cảm được trang bị cái cảm biến 1 inch, camera 1 inch rất là lớn trên một cái thiết kế nhỏ gọn cánh gập như thế này. Thì có thể nói DJI Mavic 2 Pro làm cái sự kết hợp rất là tuyệt vời. Cái sự gọn nhẹ của chiếc Mavic Pro đời đầu cùng với cái chất lượng camera, chất lượng cảm biến của chiếc Phantom 4 Pro là một cái sản phẩm drone rất là được giới nhiếp ảnh gia cũng như là những cái người chơi drone bán chuyên nghiệp rất ưa thích. Thậm chí tôi cũng đã sử dụng chiếc Phantom 4 Pro trong vòng 2 năm rồi và tôi rất là hài lòng với chất lượng camera của cái drone đó. Và trong suốt quá trình sử dụng chiếc Phantom 4 Pro thì cái điều duy nhất mà tôi cảm thấy cần phải cải thiện đó là ở chiếc Phantom 4 Pro, đó là cái kích thước của máy. Thì do cái kích thước của Phantom 4 Pro nó quá lớn, cái việc mang đi mang lại nó gặp nhiều khó khăn. Thế thì nhận được chiếc Mavic 2 Pro này thì việc đầu tiên tôi quan tâm đó là cái chất lượng hình ảnh của Mavic 2 Pro như thế nào, và đặc biệt là so sánh với một cái sản phẩm có cái camera tương đương, có kích thước cảm biến tương đương như là chiếc Phantom 4 Pro, thì chiếc Mavic 2 Pro có cái chất lượng camera liệu nó có tương xứng với người đàn anh hay không. Như các bạn có thể thấy thì ảnh chụp từ chiếc Mavic 2 Pro bên tay trái màn hình và ảnh chụp của chiếc Phantom 4 Pro bên tay phải. Cái điều đầu tiên chúng ta nhận ra được đó là góc nhìn của chiếc Phantom 4 Pro rộng hơn là góc nhìn của chiếc Mavic 2 Pro. Cũng dễ hiểu thôi, bởi vì chiếc Phantom 4 Pro có cái tiêu cự tương đương là 24mm, trong khi đó chiếc Mavic 2 Pro có tiêu cự tương đương là 28mm. Mặc dù cái sự khác biệt chỉ có 4mm thôi, nhưng mà cái góc nhìn của chiếc Phantom 4 Pro rộng hơn một cách đáng kể. Chúng ta có thể nhìn thấy các cái phần giá sách ở phía sau cái lọ hoa đây và phần mặt bàn đều được đưa vào khung hình của chiếc Phantom 4 Pro nhiều hơn. Đây là một trong những cái điểm mà tôi đánh giá là lợi thế của chiếc Phantom 4 Pro, bởi vì hầu hết là chúng ta sử dụng drone để quay chụp các cái cảnh gọi là landscape, chụp phong cảnh, quay phong cảnh. Vì vậy là càng nhiều khung cảnh được đưa vào trong khung hình thì chúng ta càng dễ có cái khoảng không để chúng ta crop, chúng ta reframe khi mà trong quá trình hậu kỳ. Tôi đánh giá đây là một trong những lợi thế lớn của chiếc Phantom 4 Pro khi mà so sánh với Mavic 2 Pro. Bên cạnh đó, cái điểm thứ hai mà chúng ta có thể nhìn thấy sự khác biệt đó là cái tông màu. Thì trên tất cả những cái bức ảnh tôi chụp thì tông màu của chiếc Phantom 4 Pro luôn luôn có cái xu hướng là ấm hơn chiếc Mavic 2 Pro một chút. Thì cái này thì nó cũng hoàn toàn chỉ là cái sở thích cá nhân thôi. Thế nhưng mà cá nhân tôi thì tôi thích cái màu của chiếc Mavic 2 Pro hơn. Ra ngay khi ra khỏi máy thì nó đã có cái tông màu rất là ưa mắt rồi, màu no màu và cái độ bão hòa, độ no màu rất là được tốt hơn là chiếc Mavic, chiếc Phantom 4 Pro. Chúng ta trong cái khâu hậu kỳ chúng ta sẽ đỡ vất vả hơn. Bên cạnh đó thì như các bạn có thể thấy đây là cái các cái chi tiết về cái độ nét của hai máy. Thì nhìn về tổng thể thì tôi đánh giá rằng là chiếc Phantom 4 Pro có cái độ nét tốt hơn chiếc Mavic 2 một chút. Các bạn có thể nhìn thấy một số những cái chi tiết như chi tiết răng cưa đây, cái răng cưa của cạnh lá này của chiếc Mavic Pro so với chiếc Phantom 4 Pro thì rõ ràng là nó không thể nét bằng được. Cái này cũng diễn ra trên tất cả các cái bức ảnh khác mà tôi chụp. Các bạn có thể nhìn thấy phần nhụy hoa đây cũng trên chiếc Phantom 4 Pro cũng cho cái độ nét tôi đánh giá là cao hơn so với Mavic 2 Pro. Thế nhưng mà tôi nghĩ cái này không phải do chất lượng quang học của lens, mà đây chỉ là một cái gọi là cái thuật toán làm nét mà chiếc Phantom 4 Pro đưa vào khung hình sau khi mà chụp. Tại sao tôi nói như vậy? Bởi vì các bạn có thể nhìn thấy đây, khi mà chúng ta zoom lên zoom lớn lên thì tại một số cái vị trí tương phản cao đây, bạn có thể nhìn thấy, chúng ta thấy có những cái artifact. Đây là những cái dấu hiệu cho chúng ta thấy rằng là cái bức ảnh này của Phantom 4 Pro, mặc dù là ảnh RAW
nhưng mà cũng đã có sự can thiệp về phần mềm, đã có sự can thiệp tăng nét vào phần mềm, những cái nhiễu moire, nhiễu răng cưa màu kiểu này cho chúng ta thấy rằng là cái bức ảnh này của Phantom 4 Pro đã bị can thiệp vào ngay từ khi mà chụp ra khỏi máy rồi. Đây là tôi chưa chỉnh sửa một tí gì đâu. Ở bên chiếc DJI Mavic 2 Pro thì cũng có một chút nhiễu Moira đây, nhưng mà cái hiện tượng này nó không nặng bằng, chứng tỏ là mặc dù là nhìn bức ảnh tổng thể thì chiếc Phantom 4 Pro nó nét hơn, tôi đánh giá là nét hơn, nhưng nếu như ở góc độ là chúng ta đi về hậu kỳ thì tôi lại đánh giá cao cái bức ảnh của chiếc Mavic 2 Pro hơn, bởi vì chúng ta sẽ có nhiều không gian để hậu kỳ hơn đối với những bức ảnh chưa bị can thiệp vào bằng cách là làm nét ngay từ khi chụp. Tôi đánh giá cao cái chiếc Mavic 2 Pro ở cái điểm này. Bên cạnh đó thì chúng ta có thể thấy một số cái điểm đáng lưu ý, ví dụ như là cái Dynamic Range của hai thiết bị này. Các bạn có thể nhìn thấy trong bóng tối đây, một số cái vị trí trong bóng tối đây. Tôi đánh giá là Dynamic Range, tức là cái khoảng tương phản động khi mà chụp ảnh RAW của hai thiết bị này có lẽ là cũng gần như tương đương nhau. Tôi thấy cái sự khác biệt cũng có một chút đấy, tức là chiếc Mavic 2 Pro cũng có cái giải tương phản động. Chúng ta có thể nhìn thấy phía trong này, phần trong bóng tối này của Mavic 2 Pro có thêm một chút chi tiết, nhưng mà nó thực sự là nó không đáng kể. Tôi đánh giá là ở khoản giải tương phản động thì hai thiết bị này có thể nói là hoàn toàn tương đương nhau. Các bạn có thể thấy là ảnh RAW của chiếc Mavic 2 Pro cũng tương đương như ảnh RAW của chiếc Phantom 4 Pro thôi. Nó cũng giữ lại những cái chi tiết cũng tương tự, vẫn có áp dụng một số những cái thuật toán xử lý, chứ không hoàn toàn là true RAW, không hoàn toàn là ảnh tín hiệu từ cảm biến, mà nó vẫn có một chút cái thuật toán làm nét và chỉnh sửa cái màu ngay từ khi vừa ra khỏi camera. Thế nhưng mà cá nhân tôi thì tôi thích cái ảnh của chiếc Mavic 2 Pro hơn, bởi vì nó ít bị can thiệp hơn và chúng ta sẽ có nhiều không gian để xử lý hơn. Ở trong mục ảnh thiếu sáng, hiệu năng thiếu sáng, thì hai bức ảnh đều được chụp cùng thông số với ISO 3200, tốc độ 1/40, khẩu 2.8. Và tôi bởi vì cái chiếc Phantom 4 Pro có cái tiêu cự ngắn hơn nên là tôi đã tăng sáng một chút để cho hai bức nó có cùng độ sáng để tiện so sánh. Thế thì chúng ta có thể nhìn thấy là về cái độ nhiễu thì tôi đánh giá là hai thiết bị này có cái hiệu năng ISO tương đương nhau, hoàn toàn là tương đương nhau. Tôi không thấy chiếc Mavic 2 Pro hoặc là chiếc Phantom 4 Pro có cái sự nổi trội về hiệu năng ISO. Ở bên tay trái đây đang là chiếc Mavic 2 Pro và bên tay phải là chiếc Phantom 4 Pro đây. Bạn có thể nhìn thấy trong các vùng tối, vùng sáng thì cái hiệu năng ISO của hai máy nhìn chung là tương đương. Chúng ta có thể thấy là chiếc Phantom 4 Pro vẫn có xu hướng là màu lạnh hơn và được làm nét nhiều hơn. Các bạn có thể nhìn thấy cái chi tiết cái nhụy hoa đây của hai máy thì rõ ràng là chiếc Phantom 4 Pro vẫn cho cảm giác nét hơn một chút. Còn tôi vẫn đánh giá đây là do cái nét tạo ra bởi cái thuật toán xử lý phần mềm, chứ không phải là một cái thuật toán phần cứng, không phải là do cái sự chênh lệch về chất lượng thấu kính, chất lượng quang học. Chúng ta có thể thấy là chiếc Mavic 2 Pro có phần nào tôi chỉ nói phần nào là ít nhiễm hơn một chút, rất nhỏ thôi, nhưng mà cũng có đấy. Ở một số những cái vùng highlight các bạn có thể nhìn thấy, so sánh giữa hai máy thì highlight của Mavic 2 Pro có tốt hơn một chút, không phải là lớn nhưng có tốt hơn một chút. Về mặt tương phản động của hai máy tôi thấy vẫn tương đương nhau, không có gì khác biệt cả.
có vẻ như đúng là chiếc Mavic 2 Pro cũng sử dụng chung cảm biến với chiếc Phantom 4 Pro. Và đây là một điều rất là tuyệt vời, bởi vì trong 2 năm sử dụng chiếc Phantom 4 Pro thì thực sự tôi rất hài lòng với chất lượng camera của cái flycam này. Và DJI lại một lần nữa làm chúng ta phải ngạc nhiên khi đưa cảm biến camera 1 inch lên trên một cái thiết kế nhỏ gọn như chiếc Mavic 2 Pro. Thực sự là rất khó mà họ làm được. Vâng, và đó là đánh giá sơ bộ về cái hiệu năng chụp ảnh thiếu sáng. Vâng. Vâng, và trên đây là những cái đánh giá của tôi về chiếc DJI Mavic 2 Pro. Thì có thể nói là nếu như mà bạn đang là người sử dụng DJI Phantom 4 Pro và bạn muốn có một chiếc drone nhỏ gọn hơn với chất lượng mà không phải hy sinh với cái chất lượng camera, thì tôi tin rằng là bạn sẽ cảm thấy hài lòng với chiếc DJI Mavic 2 Pro này. Chất lượng hình ảnh chụp từ hai máy có thể nói là hoàn toàn tương đương, một cái điều rất là ấn tượng khi mà DJI đã đưa được cái cảm biến 1 inch, cảm biến rất lớn lên trên một chiếc drone có kích thước nhỏ gọn như trên chiếc Mavic 2 Pro này. Trong các cái bài đánh giá tiếp theo của tôi thì tôi sẽ so sánh hiệu năng bay, thời lượng pin, khả năng kháng gió, khả năng phơi sáng, chụp ảnh phơi sáng trong cái điều kiện có gió của chiếc Mavic 2 Pro và chiếc Mavic, cũng như là những cái tính năng thông minh khác. Thì nếu bạn quan tâm đến hai sản phẩm này và muốn biết nếu mà bạn đang là người sử dụng và liệu chúng ta có nên nâng cấp hay không, thì bạn hãy like, subscribe channel của tôi cùng với bật chuông để theo dõi các cái video mà tôi sẽ upload trong thời gian tới đây. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.